Mua đi. Ngô này chín chưa anh? Luộc rồi, mua luộc rồi. Được rồi. Cái một bó bao nhiêu? 10.000 đó. 10.000 này. Lấy một bó về ăn. Muối trắng. Muối đấy. Đấy cho 3 bó đi. Ngọt đấy nhỉ? Ngon đó. Đây. 3 bó này nữa. Đúng rồi. Bốn 40.000. cảm ơn. Mua đi. Ok. Mua luộc đấy. 2 bó. 20.000 đó. Mua đi chị ơi. Bó 10.000. 2 bó đi, ủng hộ. 2 bó nhé. Mua đi. Mua nếp ấy. 10.000 thôi. 5 bó. Cảm ơn nhé. Mua ấy. Mua đi. Mua luộc ấy. Một bó này 10.000 thôi. Luộc chín thôi. Hai bó đi. Chú nhé. Cảm ơn nhé. Mua chị ơi. Bán ngô em. Đó, mua luộc ấy. Bán thế nào ấy? Một bó 10.000 thôi. Mua chị ơi. Mua ấy. Một bó 10.000 thôi. Còn 2 bó này, lấy không?
เนาะ